với quay trở lại kênh của MCBI. Và ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người cái hệ thống kịch bản một chạm này của mình. Đây là một sản phẩm phù hợp với cả những bạn nào làm content creator. Hệ thống kịch bản một chạm, các bạn chỉ cần dán một link video từ YouTube này, TikTok này hay là Instagram, hệ thống sẽ tự động tạo ra một kịch bản video hoàn chỉnh cho bạn, tích hợp thêm rất là nhiều những công nghệ AI như Gemini này, Grok AI này hay là Perplexity AI, thông báo real time sẽ theo dõi, thao tác tiện lợi. Thì bây giờ mình sẽ thử nghiệm cho các bạn xem nhé. Ok, đầu tiên này thì đây nó sẽ là cái giao diện của kịch bản này. Đó. Được chưa? Thì hiện tại là cái giao diện này là mình dùng là mình đang sell hot ở trên VPS. Lý do mình sell hot ấy tại vì có một cái tính năng là cái tính năng duyệt kịch bản, là cái tính năng đây là tính năng human in the loop này, thì nó sẽ phải sử dụng ở cái phiên bản là phiên bản sell hot thì mới có. Còn nếu mà các bạn dùng ở trên cái bản cloud ấy thì mình hiện tại là mình đang thấy là nó chưa được cập nhật. Đó thì các bạn sẽ cần phải gọi là sử dụng ở trên bản sell hot. Thì nếu mà các bạn muốn sell hot một cách dễ dàng thì các bạn thể xem qua video ở trên này này, các bạn sẽ có thể xem qua video, và các bạn xem trong cái playlist tutorial về 8N ấy thì mình đã có một cái video hướng dẫn các bạn có thể là sell hot 8N chỉ với chi phí là khoảng độ 200.000 cho một tháng. Đó, 200.000 cho một tháng thì nó vẫn là rẻ hơn rất là nhiều so với cái gói cloud mà các bạn đang sử dụng. Ok, thì mình sẽ chạy thử các bạn nhá. Đây, thì đây nó là cái giao diện Telegram của mình đúng không ạ? Bây giờ này thì mình sẽ tìm cái video bất kỳ đi, mình tìm từ cái video này đi đúng không ạ? Mình sẽ copy này. Bây giờ này mình sẽ test workflow nhá. Mình sẽ bật lên này, mình paste vào, ấn enter. Đó, ngay lập tức này nó nhận được dữ liệu này, nó sẽ cho vào cái Google Sheet của mình. Đây, nó cho vào cái Google Sheet của mình, nó là cái này. Đó, và nó sẽ bắt đầu đi ra. Đó, cái này là nó bị điền nhầm hai cái vào, ok cái khác. Dẫn đi vào Google Sheet này, và bây giờ nó sẽ bắt đầu gì ạ? Cào dữ liệu, được chưa? Nó sẽ lấy các cái thông tin của cái video, ví dụ bây giờ đây là video từ Instagram đúng không ạ? Đó, nó sẽ lưu thông tin này. Sau khi lưu thông tin xong này, nó sẽ update vào cái Google Sheet này. Đấy, sẽ update vào Google Sheet này. Đấy, là kênh research ở đâu này, nguồn ở đâu này, hashtag người ta sử dụng này, caption người ta sử dụng này. Đó, và người ta sẽ báo là tình trạng crawl, nghĩa là done. Nghe nó lấy được hết toàn bộ thông tin của cái video đấy rồi đúng không ạ? Thì tiếp tục nó sẽ đến phần 2. Bây giờ là mình sẽ gửi cái thông tin này. Mình sẽ gửi cái thông tin này lên trên Gemini để nó có thể là phân tích được cái video. Mình sẽ để nó phân tích được cái video. Phân tích cái ngữ cảnh của video ra sao này, hay là transcript nó ra sao. Đó, tất cả thông tin mình sẽ cập nhật hết ở trong này luôn. Đó. Tiếp theo này, sau khi mà nó lưu xong đúng không ạ, thì nó sẽ đến cái bước là lọc. Thì ban đầu ấy là mình sử dụng cái gọi là cái workflow này là mình luôn luôn muốn là sử dụng cho chính bản thân mình, nên là mình đã để thêm một cái text classifier. Ví dụ nó muốn chỉ ra một vài, nhắc đến một vài những công cụ AI, hoặc là nhắc đến đặc biệt một cái công cụ AI nào đấy thì mình sẽ để nó là mention. Nếu mà không mình sẽ để là không mention. Và khi mà nó check được, ví dụ nếu mà nó mention đến một cái công cụ nào đặc biệt thì mình sẽ muốn là nó phải tìm kiếm thêm những cái thông tin chi tiết, những cái thông tin chi tiết thêm về cái công cụ nào đấy chẳng hạn. Thì nó như ở đây, được chưa? Và nó sẽ được sử dụng và gửi đến cái con AI agent này. Thì con AI agent này nó sẽ có sử dụng cái model là model gì ạ? Của đây là XAI Grok 2 1212. Cái lý do mình sử dụng Grok 212 là tại vì căn bản là mình thấy là nó có cái gọi là gì ạ? Cái output của nó mình thấy cảm giác nó thân thiện với cả người dùng, cũng như là nghe nó khá là giống người, kể cả những cái prompt bình thường nhá. Nhưng mà mình cảm thấy là kiểu prompt nó cũng thuộc dạng là kiểu vui vẻ, hay, nên mình đã sử dụng nó. Ở đây thì trong cái agent này nó sẽ gì ạ? Đầu tiên là nó sẽ tổng hợp hết toàn bộ những cái thông tin, được chưa? Toàn bộ những cái thông tin mà mình vừa tìm kiếm được, tổng hết vào một lượt. Đấy. Xong rồi sẽ bảo nó là viết cho mình kịch bản. Viết cho mình kịch bản. Và để từ cái lúc mà mình viết kịch bản cho mình ấy thì nó sẽ gì ạ? Viết xong kịch bản thì nó sẽ dựa vào đâu để có thể viết được kịch bản đúng không ạ?
thì mình cũng có phân loại ra ở đây là một phần kịch bản mẫu. Kịch bản mẫu này thì các bạn sẽ, khi mà các bạn sử dụng ấy, thì các bạn sẽ cần phải tự tạo ra những kịch bản mẫu để làm sao để cho nó phù hợp. Nghĩa là ví dụ mình ở trong nick AI đúng không ạ, mình làm về AI thì mình sẽ có thể liệt kê ra những cái dạng kịch bản, ví dụ như là dạng giải thích về AI này, ứng dụng thực tế về AI này, tương lai của AI này, dự án cụ thể này, so sánh về AI này, tutorial về AI này, tip trick về AI này, news AI này, sự thật về AI và những cái câu chuyện cá nhân, hoặc là kịch bản video danh sách, little video script chẳng hạn, hoặc là kịch bản video text động trên cảnh tĩnh. Thì đấy đều là những cái dạng kịch bản khác nhau, và mỗi một cái dạng kịch bản này thì mình đều yêu cầu nó có một cái prompt cũng như là những cái ví dụ khác nhau để nó có thể hiểu được. Vậy thì làm sao để làm những cái này thì thực ra hoàn toàn là mình sử dụng ChatGPT hết, hoặc là mình sử dụng XAI, nhưng mà mình sẽ xào qua, mình sẽ dùng Grok 3 này, tức là mình dùng ChatGPT. Bước 1 là mình sẽ yêu cầu ChatGPT là nêu cho mình ra những cái dạng kịch bản có thể ở trong cái lĩnh vực của mình, ở trong cái dạng video của mình chẳng hạn, rồi nó sẽ liệt kê cho mình một tràng. Sau đấy là các bạn sẽ tinh chỉnh, rồi các bạn yêu cầu nó là viết prompt để tạo ra một kịch bản như thế. Xong rồi các bạn chỉ cần yêu cầu nó càng nhiều nội dung càng tốt, và luôn luôn nhấn mạnh với cái việc là tạo ra những cái kịch bản mà nó mang yếu tố con người, và phải nhớ là phải đưa ra ví dụ. Sau đấy là các bạn tinh chỉnh qua một chút ở cái phần prompt để nó có thể học được những cái ví dụ, đúng không ạ? Thì anh theo dõi bạn từng giây nhưng đừng lo. Đấy, thì các bạn phải đưa những cái ví dụ như thế để làm gì ạ? Để khi mà nó gặp cái dạng kịch bản đó, đúng không ạ? Nó gặp cái dạng kịch bản đó thì nó sẽ có thể trả lời được đúng và đưa ra các bạn một cái output nó hoàn chỉnh. Đó, được chưa? Thì đó là hoàn toàn cái cách để có thể sử dụng được cái phần Google Sheet này. Nó sẽ đọc từ read Google Sheet. Cái thứ hai là mình sẽ sử dụng một công cụ AI có tên là Perplexity. Thì cái công cụ AI Perplexity này nó sẽ làm được cái gì? Đúng không ạ? Nó sẽ giúp mình tìm kiếm những cái từ ngữ và những cái câu nói hot trend của giới trẻ Việt Nam năm 2024 và 2025. Đó, được chưa? Và nó sẽ tìm cho mình những cái từ ngữ giới trẻ. Đấy. Tại sao lại mình phải dùng những cái từ ngữ giới trẻ mà nó thích chẳng hạn, đúng không ạ? Vì mình muốn nó lồng ghép vào trong kịch bản của mình. Đấy, bây giờ các bạn phải biết này, nếu mà các bạn chỉ sử dụng những cái ngôn từ mà mình bảo nó AI nó là kiểu con người thế kia ấy, thì thực sự để mà nói thì AI nó vẫn sẽ không thể nào đạt được cái trình độ đấy. Nhưng khi mà mình cho nó thêm dữ liệu, cho nó thêm thông tin, đúng không ạ? Thì nó đôi khi nếu mà nó thấy là phù hợp, nó sẽ cho vào trong kịch bản của mình thì mình có thể sử dụng. Đấy, các bạn vẫn có thể bắt trend được, vẫn dẫn đầu xu thế được, và kịch bản của bạn lại là AI viết. Đấy, tích hợp tất cả vào trong một. Và đây là mình sẽ sử dụng cái structure output, là mình yêu cầu cái đầu ra của nó. Đấy, yêu cầu đầu ra là intro này, là phần mở đầu này, main content là cái phần thân bài này, conclusion là kết luận, CTA là một cái câu kêu gọi hành động, hashtag thì là mình yêu cầu nó tạo cho mình cái hashtag sẵn, caption là mình yêu cầu nó là tạo ra cái caption cho cái video của mình, note thì đây là cái phần nhắc nhở thôi. Đấy, được chưa? Và đây nó là cái dạng gì ạ? Dạng kịch bản là ứng dụng thực tế của AI. Đấy, được chưa? Và tên của kịch bản là cái tên của cái file drive thôi, thì các bạn không cần phải quá là quan tâm. Và sau khi mà nó hoàn thành xong, nó sẽ lưu một phần là lưu kịch bản ở đây, đúng không ạ? Lưu hết tất cả kịch bản vào một. Và bây giờ đây này, đúng không ạ? Thì nó gửi một cái wait message đến Telegram của mình. Đấy, thì các bạn kiểm tra nhá, nó sẽ là ở phần đây. Rồi các bạn, đấy, nó sẽ gửi các bạn toàn bộ kịch bản, đúng không ạ? Đấy, yêu cầu chúng ta này, feedback cho em với, các bạn click vào. Khi các bạn click vào, nó sẽ hiện ra toàn bộ kịch bản ở đây, đúng không ạ? Các bạn xem một kỹ được mà các bạn xem đấy được. Bây giờ nó sẽ yêu cầu các bạn là gì ạ? Nhận xét. Nhận xét, đúng không ạ? Vậy thì nhận xét ở đây nó sẽ có rất là nhiều option khác nhau. Một là viết lại, hai là ok. Ví dụ trong trường hợp này, nếu mà mình nhấn ok thì nó sẽ đi thẳng vèo phát lượt đến đây, được chưa? Hoặc nếu mà ví dụ mình chọn là viết lại nhưng mà mình không điền cái gì, đúng không ạ? Thì nó sẽ như thế này, nó sẽ viết lại tự động. Thì viết lại tự động ở đây là gì ạ? Là nó sẽ viết theo một cái prompt mà mình đã cho sẵn ở đây. Thì các bạn cũng có thể chỉnh sửa cái phần prompt này. Đó, thì sẽ tự động viết lại theo cái prompt này. Còn ví dụ nếu mà mình viết lại theo yêu cầu, viết lại theo yêu cầu, ok, thì mình sẽ chọn phần viết lại theo yêu cầu nhá. Thì mình sẽ ở đây mình sẽ xem qua một chút này. Tạo ra sản phẩm này, chỉ cần đăng anh sản phẩm đã sẽ nhận được ngay này.
đây đi, đúng không ạ? Giữ nguyên các phần khác, riêng phần ví dụ thực tế cần phải thay đổi nhẹ. Đấy, các bạn submit. Đấy, tiếp theo này. Đấy, nó sẽ bắt đầu là gì ạ? Quay trở lại con AI agent này, đúng không ạ? Và nó sẽ bắt đầu gì ạ? Làm lại cái kịch bản sao cho nó phù hợp nhất với cái yêu cầu của mình. Và nó sẽ gì ạ? Gửi lại cái phần gì ạ? Lưu kịch bản này. Đó, tiếp tục gửi chúng ta. Đúng không ạ? 958 này, viết lại xem nào. Tất cả mọi thứ đều giống như thế này, riêng cái phần là ví dụ thực tế này. Tôi thử tải ảnh chiếc điện thoại lên ChatGPT. Đó, thì đây là cách để các bạn có thể là cải thiện được kịch bản của mình theo ý của mình đúng nhất, đúng không ạ? Dù là các bạn có thể là gì ạ? Cho bao nhiêu cái thông tin vào trong ChatGPT hay là cho bao nhiêu thông tin vào trong cái bộ nhớ nó, thì mình nói thật là nếu mà các bạn là cái người mà các bạn chính là người sửa, đúng không ạ? Tại vì nó được AI tạo rất là nhanh rồi, và bây giờ chúng ta chỉ cần sửa lại qua thôi. Tại vì sao? Đằng nào kịch bản các bạn có tạo ra bằng AI như nào, chắc chắn một điều là các bạn vẫn sẽ sửa qua. Thì bây giờ nó sẽ gửi cho bạn sửa qua tự động và nó sẽ sửa cho bạn. Thì nó là một cái người trợ lý làm việc rất là nhanh chóng ngày đêm, đúng không ạ? Chỉ cần các bạn yêu cầu là nó sẽ làm cho các bạn. Bây giờ mình sẽ mở ra nhá, mình sẽ ấn đây, feedback cho em với này, open ra. Không quan tâm đến cái khác. Ok, submit xong cái. Đấy, gửi đến Google Drive này. Đó, update đến Google Sheet này. Đấy, bây giờ nhá, nó đang gửi đấy. Xong. Vậy đây, kịch bản này, open này, một cái file Google Doc luôn nhá. Rồi. Mà tiếp theo này là Drive tải lên này, vào cái Google Drive này tải video lên này. Và trong Google Drive, đúng không ạ, thì sẽ có bao gồm script luôn. Đấy, thì các bạn gửi video lên đây. Ví dụ các bạn đã có cái bạn editor chẳng hạn, đúng không? Thì cái video cũng được share trực tiếp cho bạn editor luôn, rất là tiện. Video tham khảo. Đấy, đây là cái video, đây nó chính là cái video mà các bạn gì ạ? Tham khảo. Đây chính là cái video mà các bạn tham khảo. Đấy, nó sẽ tải về và lưu cho các bạn, rất là tiện lợi thật sự. Thì đây nó là cái gì ạ? Cái quy trình của cái workflow này. Đấy, rất là tiện lợi luôn. Vậy thì cái quy trình này các bạn có thể áp dụng nó cho Insta hay là YouTube Short, rất là tiện lợi. Và ban đầu ấy thì mình thấy là có thể là cái workflow này nó sẽ cần phải nâng cấp thêm. Nhưng thật ra là mình thấy ở cái thời điểm hiện tại thì cơ bản là nó rất là ok rồi. Có thể trong thời gian sắp tới thì mình nghĩ là mình sẽ cập nhật cái này thêm một vài cái bước nữa. Thì bây giờ mình sẽ thử cho các bạn về TikTok hay là về YouTube Short nhá. Thì mình sẽ lấy cái video này đi, đúng không ạ? Mình sẽ vào đây đi, mình lấy tí ba, mình test workflow cho nó nhanh. Mình sẽ gửi vào đây chẳng hạn, enter, đúng không ạ? Sẽ lấy thông tin này, cập nhật lên cái file Google Sheet của mình này, và phần text classifier này. Đó. Nó sẽ đi vào cái luồng, đúng không ạ? Luồng này là luồng gì ạ? Luồng này là luồng TikTok. Đó. Thì ở đây nó đầu tiên là gì ạ? Nó sẽ request cái link này, được chưa? Nó sẽ request cái link này để nó lấy được gì ạ? Lấy được cái file, lấy được toàn bộ cái file thông tin metadata các thứ này. Đó. Xong mình sẽ sử dụng một cái code để mình lấy được cái unique ID với cái ID, đây cái unique ID và ID của cái kênh TikTok này. Tại vì cái đường link TikTok ấy là khi mà các bạn copy ở trên này đấy, các bạn copy trên này nó sẽ rất là rối, hoặc là ví dụ các bạn ấn vào cái phần share này trên điện thoại ấy, thì nó sẽ bị lỗi. Đó. Nên là các bạn sẽ phải dùng một cái mảng code ở đây thì các bạn lọc ra cái ID của cái unique ID, sau đây các bạn cho vào, các bạn crawl, các bạn cào cái dữ liệu đấy về. Đấy, thì các bạn phải nhập như này, unique ID này, gạch video này, gạch session ID này. Đó. Sau đó nó sẽ cào dữ liệu về và làm một thao tác tương tự như thế. Đấy, nó sẽ vào chat, vào Gemini này, nó sẽ gửi lên Gemini này, nó hỏi lại thông tin thôi, thì cũng khá giống với cái bước liên quan đến Instagram. Đó, và cái quy trình ở đây nó sẽ lặp lại, được chưa? Đầu tiên là gì ạ? Nó sẽ hiểu nội dung đồ vào, phải hiểu nội dung đồ vào, xong rồi tìm kịch bản phù hợp trong Google Sheet, tìm kịch bản ở đây này. Đấy. Sau đấy là gì ạ?
Bước 3 lựa chọn những cái prompt tương ứng. Bước 4 sẽ là tạo kịch bản hoàn chỉnh. Bước 5 sẽ là tìm kiếm những cái câu nói từ ngữ hot trend tại Perplexity. Sau đấy là xem từ ngữ nào ok, phù hợp thì cho kịch bản. Và bước 6 sẽ là xuất nội dung theo JSON. Như này. Những lưu ý quan trọng là như gọi là không tạo prompt mới này, chỉ dùng prompt đã có trong Google Sheet này, và kịch bản hoặc cấu trúc rõ ràng theo JSON format trên này. Tất cả những thông tin này cho phép vào một cái câu prompt. Đấy, và bây giờ nó đợi cái format của mình nữa, thì bây giờ mình tạo nhanh thôi, thì mình sẽ vào phần này, mình duyệt nhanh thôi, mình sẽ đến phần là ok. Đấy, được chưa? Lưu hết lên trên Google Doc của mình. Đó. Tiếp theo là mình sẽ thử kịch bản YouTube ấy đi. Được chưa? Kịch bản YouTube ấy đi. Ok, test tiếp nhá. Test tiếp này. Vào đây này. Vào đây trở lại, đã gửi cho mình này. Đây này, enter này. Đó. Thì tiên sẽ lấy sub ở trên Amplify. Thì cái công cụ Amplify này nó có tên là Camelo. Thì các bạn vào trong Amplify nhá. Đó, Actor này. Đó, cái này. Đấy, thì tất cả những cái công cụ này nó sẽ đều có giá đây là 7,5 đô cho 1.000 cái transcript. Đấy. Và 10 đô cho 1.000 cái video, hoặc là 2,3 đô cho 1.000 result. Thì các bạn cứ tưởng tượng cho mình như này, bình thường các bạn mỗi lần các bạn chỉ lấy một video thôi, đúng không ạ? Các bạn chỉ cần lấy một video thôi, và một kịch bản thôi chẳng hạn, thì một tháng ví dụ các bạn làm 60 cái video đấy, đúng không ạ? 60 video này mà không cần thiệp AI để làm quay video nhá, thì các bạn chắc chỉ cùng lắm tháng 60 video là cùng, đúng không ạ? Thì tháng 60 video thì nhân cái giá này thực ra là nó chả đáng là bao nhiêu cả, mất có khoảng độ ví dụ 30 video Instagram thì mất có không phải mấy đô đâu. Nói chung là nó không đáng kể về mặt chi phí, mà cái mảng này các bạn tặng khuyến mãi 5 đô một tháng cơ, nên là các bạn sẽ không mất bất cứ cái chi phí liên quan đến crawl những cái dữ liệu này, là rất là hay của Amplify. Tiếp theo này là nó sẽ lấy toàn bộ những thông tin như thế, nhưng mà riêng con YouTube này là nó có cái kịch bản sẵn luôn. Nó có cái kịch bản sẵn luôn, nên là mình không cho nó gửi lên trên này nữa, mình không cho nó gửi lên trên Gemini nữa, mà mình lấy thẳng cái kịch bản này luôn. Đấy. Được chưa? Mình cho nó lấy thẳng cái kịch bản này luôn. Tiếp theo là mình sẽ lọc cái caption. Thì cái phần lọc caption này mình sẽ yêu cầu nó là đoạn caption này đang thừa quá nhiều thông tin, tôi chỉ muốn lấy caption miêu tả của video, còn những phần liên quan đến link mạng xã hội hay là about me, CTA được loại bỏ, trả lời tôi. Phần caption mới không bất cứ ở đâu, đúng không? Tại vì phần caption này nó có rất là nhiều những cái thông tin chẳng hạn. Ví dụ trường này thì nó không có, nhưng một vài những cái account nó sẽ gắn cái caption mà nó có link hoặc là một cái đường dẫn gì đấy mà mình mong muốn nó xảy ra, thì mình sẽ phải một cái prompt như này. Sau này nó lưu thông tin xong thì nó sẽ update lên Google Sheet, và nó sẽ lưu cái thông tin lại như những cái ở trên này là lưu thông tin này. Đấy. Sau rồi sẽ merge ra, và ở cái phần sau này thì nó cũng sẽ thế thôi, được chưa? Phần sau này nó cũng sẽ thế thôi, và nó sẽ đến cái phần response này, thì mình vào đây này để xem qua nhé. Bạn có biết AI sử dụng bạn thành một tab hình cho trang web không, nhưng không phải ai cũng biết này, để bạn sử dụng nó với bài bot để xây dựng ứng dụng để đấy. Với 21 SDF bạn biến ứng dụng của mình từ unzip nhá thành Secret Baby Tree, được chưa? Nó là một cái gì đấy nó rất là hay, được chưa? Các bạn nghe các bạn hiểu luôn. Feedback này, có ấn ok đi, cần gì viết lại thôi, viết lại nhá, viết lại đi, submit đi, được chưa? Xem nó viết ra cái gì. Đấy, submit vào đây viết lại tự động này, viết xong một cái là lại gửi cho mình duyệt. Đấy. Đó, còn một cô trợ lý, đúng không? Như mình đây là anh trợ lý, nhưng mà các bạn phải set theo nhân vật nữ cũng được mà. Đó, có một cô trợ lý nhẹ nhàng các thứ, này gửi cho các bạn kịch bản, các bạn duyệt, hoành tráng quá nhỉ, đúng không ạ? Đấy. Xem nào, chỉ viết xong là cô trợ lý đây hơi lâu, mất khoảng độ 1 phút đấy, đúng không ạ? Mất 1 phút. Xem nào. Đấy, cô chữ này xong rồi, mất 1 phút của tôi rồi nhá. Xem nào, nghe xem nào, xem nó có ấy không nào. Đấy. Rồi, lần này được rồi, anh tha cho em, được chưa? Đấy, ấn ok, submit, quay trở lại. Đấy. Sai. Đấy, bây giờ muốn xem kịch bản thì ấn vào phần kịch bản này, mở ra ngay. Quá là tiện luôn, đúng không ạ? Đấy. Xong bây giờ nhá, kiểm tra Google Sheet này. Đấy, đầy đủ thông tin chưa?
rất là hay. Thì thật sự ấy, đây nó là một cái công cụ giúp các bạn có thể là làm sáng tạo nội dung dễ hơn bao giờ hết, đúng không ạ? Thay vì mất rất là nhiều những cái quy trình khác nhau thì các bạn có thể tạo ra được một cái kịch bản rất là nhanh chóng theo ý kiến của riêng cá nhân mình, được cá nhân hóa thêm một chút qua mình, và cũng như được AI hỗ trợ rất là nhiều từ việc tìm kiếm thông tin, tìm kiếm những cái câu nói hot trend. Kể cả các bạn không phải là một người chuyên đi gọi là hóng hớt hay là để cập nhật trend thì các bạn vẫn có thể biết được những câu nói trend hiện tại thì bây giờ là gì. Đó, rất là hay và làm cho chúng ta sẽ có một cái bước tiến mới trong cái ngành công nghiệp làm sáng tạo nội dung ở trên mạng xã hội. Và mình biết rất là nhiều bạn ngoài kia cũng đang làm sáng tạo nội dung hoặc là đang bắt đầu làm sáng tạo nội dung, thì đây sẽ là một workflow phù hợp với các bạn, hệ thống kịch bản một chạm của MCBA. Thì như mọi lần ấy, là trước khi bắt đầu thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu thêm là cái quy trình thực hiện một cái hệ thống một chặng này nó sẽ yêu cầu những cái gì, chúng ta sẽ cần phải chuẩn bị những gì và các cái nốt nó sẽ ra sao, để khi mà chúng ta bắt đầu vào trong cái workflow chúng ta sẽ không bị bỡ ngỡ. Ok chưa? Đầu tiên là về hệ thống kịch bản một chặng này của mình thì nó sẽ trong cái quy trình là 3 bước thôi, được chưa? Đầu tiên là các bạn sẽ cần phải có những cái liên kết TikTok này, Instagram hay là YouTube. Khi mà các bạn cho những liên kết đó vào trong Telegram, gửi đến cho Telegram, đúng không ạ? Thì những cái liên kết đó sẽ được gửi đến cái quy trình tự động hóa để có thể lọc dữ liệu, lấy thông tin này. Đó. Và sau khi có đầy đủ thông tin và dữ liệu rồi thì sẽ đến phần là viết kịch bản. Đó, nó rất là ngắn ngủi thế thôi, đúng không ạ? Nhưng mà ngay từ ban đầu, đúng không ạ? Đây là cái đây gọi là cái workflow mini. Đó. Thì ban đầu là mình sẽ chỉ nghĩ nó như thế này thôi. Các bạn sẽ không thể nào mà các bạn ngồi tưởng tượng ra là mình phải thế này phải thế kia được. Tại vì khi mà các bạn bước vào làm ấy thì nó sẽ có rất là nhiều những cái bước nhỏ, đúng không? Nhưng mà đây nó sẽ là cái hệ thống ban đầu. Đấy, hệ thống ban đầu rất là đơn giản thôi. Đấy. Tiếp theo là cái phần data sources. Thì cái input đầu vào của mình lựa chọn nó là Telegram. Tại vì thứ nhất là nói nhỉ Google Sheet ấy, thì các bạn có thể sử dụng được ở trên điện thoại, nhưng mà để mà nói nó dễ sử dụng hoặc là các bạn tiện, đúng không ạ? Ví dụ bây giờ các bạn đi cà phê hoặc là các bạn đi bất cứ đâu, các bạn ngồi rảnh, các bạn chỉ có một chiếc điện thoại thôi, mà bây giờ lên trên Google Sheet mà để các bạn sử dụng cái Google Sheet trên điện thoại ấy, thì nó rất là khó khăn, phức tạp, đúng không ạ? Thì bây giờ các bạn chỉ cần gửi cho Telegram một cái tin nhắn, gửi một cái link video bất kỳ đấy thôi là nó tự tạo cho các bạn rồi. Thì nó quá là dễ dàng và tiện lợi, nhanh chóng, đúng không ạ? Chỉ khoảng hơn 1 phút trong kịch bản, rất là nhanh. Tiếp theo là phần output data thì nó sẽ yêu cầu nó là trả về cho Telegram và cập nhật trên Google Sheet. Đấy. Lý do mà mình yêu cầu nó trả về trên Telegram và cập nhật trên Google Sheet thì đơn giản là mình phải cần xem kịch bản này nó hoàn thành xong chưa và phải gửi cho mình biết luôn, biết nhanh. Còn cập nhật ở trên Google Sheet là để cập nhật cho mình những cái thông tin để mình có một cái database. Tại vì là không phải là các bạn cứ yêu cầu viết kịch bản rồi các bạn sẽ quay video luôn, mà các bạn có thể là các bạn để đấy thôi. Sau đấy là khi mà các bạn có thời gian thì các bạn sẽ quay video chẳng hạn. Đó. Thứ ba là phần database, thì như mình vừa nói là mình có thể sử dụng Google Sheet làm database, đúng không ạ? Và cơ sở dữ liệu, và mình có thể sử dụng thêm Google Drive và Google Docs. Thì thực ra là gọi là database thì nghe nó cũng hơi quá, nhưng mà đây là những cái nơi mà mình sẽ gọi là chứa những cái thông tin, chứa những cái dữ liệu để mình để như thế. Đó. Và các cái model AI thì mình sử dụng ở trong cái workflow này. Đầu tiên là Gemini Flash 2.0, tại vì nó được sử dụng free nên là mình áp nó vào. Cái thứ hai là mình sẽ sử dụng là Perplexity. Thực ra là mình như các mình đã nói đấy, là mình để mình research những cái từ ngữ hài hước này, những cái từ ngữ hot trend, những cái từ ngữ mà nó mang cái tính con người nhiều, đó, phổ biến. Thứ ba là mình sẽ sử dụng Grok Grok 2 1212, cái này chắc bị lỗi 1212. Thì lý do mình sử dụng Grok thì cũng như các bạn nói rồi đấy, tại vì Grok ấy là mình thấy là nó có học trên cái dữ liệu của những người dùng Twitter X ấy. Đó, nên là cái ngôn ngữ của Grok cảm giác là như kiểu nó nhây hơn, nó hài hơn, nó mang cái tính con người hơn. Đấy, thế là sử dụng Grok nó sẽ ok hơn là việc các bạn sử dụng DeepSeek hay là Claude hay là GPT, vì thực sự là những cái công cụ kia nó hay sử dụng trên những cái nguồn dữ liệu lớn như sách báo, tạp chí các thứ, hay là nói chung là nó hơi formal, nó không có cái dữ liệu thông tin nhiều mà mang lại cho người ta cảm giác là đây là con người. Đó, tuy nhá mình không nói, nhưng mà có thể là GPT-4 thì nó sẽ viết khá là hay, nhưng mà nó vẫn thiếu đi một vài cái tính con người, và cái chi phí của nó cũng đắt so với cả Grok 212. Đó. Trước khi vào phần hướng dẫn chi tiết thì mình cũng muốn giới thiệu cả mọi người về AI Automation Club. Đây là một cái cộng đồng dành cho các bạn nào yêu thích về AI này, workflow automation, kiếm tiền trên mạng với AI hay là làm affiliate marketing với AI. Thì tất cả những cái template của mình làm ở trên YouTube thì mình đều cập nhật trong phần khóa học. Các bạn vào cho mình cái phần thành nhân và template, nó đều sẽ có những hướng dẫn đầy đủ và cụ thể nhất để cho các bạn có thể là hiểu và cũng như là xem được nhá.
Bây giờ này là mình sẽ test này, mình ấn vào phần gì ạ? Test step, mình sẽ thử từng cái một, được chưa? Đó. Bây giờ này mình sẽ gửi vào trong Telegram. Đó. Đây nó có một phần là trigger, đúng không ạ? Cái lý do mà mình để thêm cái if ở đây này để nó phân biệt được cho mình là nó sẽ gì ạ? Equal to. Đấy. Được chưa? Nghĩa là gì ạ? Cái chat ID này mình muốn là gì ạ? Vì con bot của mình ấy, nó không phải là ở trong một cái nó không phải là cái tên con bot, nó không phải là mình nhắn không phải trực tiếp từ con bot, được chưa? Mà mình nhắn với cả con bot này là ở trong một cái group chat. Đấy, mình nhắn con này ở trong một cái group chat và ở trong một cái phòng là gì ạ? Auto short script. Đấy, được chưa? Nên mình sẽ yêu cầu nó là gì ạ? Phải kiểm tra xem là nó có đến từ đâu, nó đến từ cái chat ID nào, thì nó đến từ cái phòng này. Đấy, nó đến từ cái group này. Và tiếp theo là nó cái thread ID ý, là cái topic này là cái topic auto short này thì nó đến từ cái topic này, được chưa? Đấy, thì nó phải là 145 này. Đấy, nó phải là cái này. Thì nếu mà nó đến từ cái này, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ nhận cái dữ liệu đầu vào. Còn nếu mà nó không đến từ cái này thì chúng ta sẽ gì ạ? Bỏ qua. Tại sao phải có cái thread ID này? Nó rất là quan trọng, tại vì trong cái group này của mình có rất là nhiều những cái thread ID khác nhau, đúng không ạ? Nếu mà các bạn không phân biệt được đúng ấy, thì khi mà các bạn dùng cho những cái workflow automation khác nó sẽ bị lỗi, được chưa? Nó sẽ bị lỗi. Ok. Tiếp theo này là mình sẽ gì ạ? Gửi cái thông tin ở đây, được chưa? Đây, mình sẽ thử cho các bạn này. If này. Đấy, true rồi đúng không ạ? Mình sẽ gửi cái thông tin này. Gửi thông tin. Gửi thông tin này thì nó sẽ hiện ra trong cái file Google Sheet này của mình, được chưa? Gửi thông tin là cái link nhá, cái link. Đấy. Bây giờ mình sẽ ở đây, đúng không ạ? Mình sẽ append cái sheet thì mình sẽ gửi cái link này thôi. Value to send là link này, được chưa? Tiếp theo là mình sẽ lọc vào đây là gì? Mình sẽ sử dụng cái phần text classifier. Đấy, kiểm tra xem đường link này đến từ đâu, được chưa? Kiểm tra xem đường link này đến từ đâu. Và thật ra ấy, là các bạn cũng không nhất thiết là các bạn phải dùng cái text classifier này đâu, mà đơn giản là ví dụ như kiểu là mình sẽ để phần switch, mình sẽ để cái phần là phần switch. Nếu mà ví dụ nó có cái này xuất hiện trong này này, nó có cái này xuất hiện ở trong cái phần input ấy, trong cái đường này thì nó sẽ lọc ra mấy này. Thì cái này chắc là mình sẽ sửa lại, mình sẽ sửa lại, tại vì là mình làm một đoạn dài rồi ấy. Ok, mình sẽ đầu tiên mình cho nó lọc nhá, và mình sẽ sử dụng, thật ra là dùng Gemini được, tại vì căn bản là nó cũng miễn phí mà, nên là các bạn dùng thế nào cũng được. Đấy, nó sẽ lọc ra thì đường link này đến từ Instagram, đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ sử dụng một công cụ ở đây là Apify. Apify. Đây, Apify. Thì cái công cụ này sẽ giúp các bạn gọi là cào mọi dữ liệu từ rất là nhiều cái website, những cái nền tảng khác nhau, được chưa? Rất nhiều website nền tảng khác nhau, từ Instagram post này, hay là website content này, hay là Twitter này, Facebook này, nói chung là hỗ trợ rất là nhiều. Đó, các bạn sẽ được cấp cho là 5 đô một tháng để sử dụng cái công cụ này, và memory là 8 GB. Nói chung là mình nghĩ là nó cũng rất là ok rồi, đúng chưa? Đó, bây giờ này thì mình sẽ sử dụng, đầu tiên là các bạn sử dụng, đúng không ạ? Thì ở đây này là các bạn sẽ phải lấy cái API của nó. Nó sẽ có cái API integration này, đúng không ạ? Bạn copy vào. Đấy, copy vào. Các bạn vào trong cái phần coring này, được chưa? Xóa cái đi. Ok. Đấy. Ở đây thì các bạn sẽ phải chọn cái phần là gì ạ? Generic credential type. Các bạn chọn phần header out. Rồi các bạn chọn phần là header out ở dưới này. Các bạn chọn phần create new credential. Ở phần name này thì các bạn nhập cho mình là authorization. Đấy. Ở phần value này thì các bạn sẽ lấy cho mình là mình sẽ vào xem lại cái API doc nhé, tại vì mình quên mất. Đấy, các bạn đọc ở trên phần API này, reference. Đây. Bạn điền cho mình. Đấy, bạn điền cho mình là như này. Rồi các bạn nhập cho mình cái token, ví dụ các bạn nhập vào đây là token. Đấy, token vào đây. Được chưa? Mình phải xóa này đi, close. Đấy. Ở cái phần URL này thì các bạn sẽ lấy cho mình
ví dụ như bây giờ là mình chọn một cái actor nhé, đây là cái này đúng không ạ, là một actor như này. Đấy, thì nó sẽ tính cho mình là 2,30 đô trên 1.000 result. Được chưa? Trên 1.000 result. Đầu tiên là phải lấy cái API đúng không ạ? Thì các bạn phải chọn cái phần là gì ạ? API client. Đấy, API client, cái API endpoint chứ. Đấy, ở đây thì nó sẽ có phần này ở đây. Đấy, các bạn copy cái phần này thôi. Được chưa? Copy vào. Xong rồi các bạn sẽ paste cho mình vào trong này. Ở cái phần body này ấy, thì các bạn vào lại API file này. Đấy. Ví dụ các bạn nhập một cái link này đúng không ạ? Và là cái JSON. Đầu tiên là các bạn copy nó vào nhá. Rồi các bạn quay trở lại trong cái phần crawling của mình đúng không ạ? Các bạn paste thông tin vào. Đấy. Ở cái phần là gì ạ? Direct URL thì các bạn kéo cái link URL này của các bạn vào thôi. Còn nếu mà các bạn sử dụng cái workflow của mình ấy, thì các bạn không cần phải thay bất cứ một cái gì cả. Được chưa? Đó. Tiếp theo là các bạn sẽ cần phải check cái xem là gì ạ, khi mà các bạn crawling đúng không ạ, thì nó sẽ phải mất thời gian để nó chạy. Đấy, nó sẽ mất thời gian để nó chạy. Ví dụ như ở đây nó sẽ chạy là gì ạ, khoảng độ 12 giây đúng không ạ, thì ở đây nó sẽ có phần wait ở đây nó sẽ wait là 10 giây. Đấy, sau rồi sẽ check cái status. Nếu mà cái status này nó xong rồi đúng không ạ, nó hoàn thành rồi, đấy, mình sẽ một cái check status đây này. Đấy. Nếu mà nó xong rồi thì nó sẽ trả về cái dữ liệu là success, thì nó sẽ đến phần là cào link video. Nghe đây là cái cào cái thông tin đấy chứ không phải là cào link lên mình để đây. Đấy. Còn hiện tại là nếu mà nó chưa xong ấy thì nó sẽ quay trở lại, nó sẽ đợi thêm 10 giây nữa. Nhưng thường nó sẽ khoảng độ 10 đến 20 giây là cùng tua, nghĩa là 2 lần chạy wait là nó sẽ xong. Sau đấy là nó sẽ bắt đầu cào dữ liệu ở trên API file về. Đấy, cào dữ liệu trên API file về. Thì để lấy được cái dữ liệu này thì các bạn sẽ cần phải lấy cái dataset ID. Đấy. Mình sẽ chạy test đi đúng không ạ, test đến lưu một cái này vào. Và có một cái rất là hay ấy, là các bạn chọn cho mình là phần cái phím P ấy, để nó sẽ lưu được cái nốt đấy vào, để đôi khi nó chạy nó đỡ bị tốn tiền. Được chưa? Phần lưu thông tin này. Đấy, nó sẽ chạy này. Đấy, đầu tiên nó sẽ call link nhá. Và khi nó call link này thì nó sẽ chạy ở đây. Đấy, nó sẽ bắt đầu chạy ở đây. Đấy. Khi mà nó chạy đấy xong ấy, đúng không ạ? Đấy, nó đã xong rồi. Được chưa? Đấy, nó gửi về thông tin này. Sau đấy này, các bạn thấy này, nó báo này, cào link video này, thì nó sẽ trả về cho chúng ta những cái dữ liệu. Đấy. Đấy, shortcode này, caption này, ID này, video này, hashtag này, mention này, URL, on profile picture, đấy, timestamp này, tất cả những cái thông tin của cái video trên Instagram đó, và nó sẽ lưu cái thông tin này vào một cái file dữ liệu chung. Đấy. Sau đấy này là nó đến phần merge. Lý do mình để phần merge này là tại vì tí nữa ấy là ví dụ trong cái trường hợp mà mình để cái này thẳng đến đây mà cái này mà nó không merge trở lại thì nó sẽ không chạy, như là cái này nó sẽ bị lỗi, nên là mình phải để hai cái này nó merge nhau, tại vì hai cái này nó cùng một cái hoạt động ở đằng sau. Đấy, cùng một cái hoạt động ở đằng sau. Tiếp theo là mình sẽ lưu hết cái này vào, mình sẽ lưu cái này vào đây. Đây. Lưu kịch bản vào. Bây giờ này mình sẽ chạy đến phần merge này xem nó có lưu không. Nó không lưu, nó hay bị lỗi ở phần merge nên mình sẽ ấn test nhá. Cho chạy hết một lượt đi, đúng không ạ? Mình nhận cho nó dễ. Đấy. Bây giờ sẽ update vào Google Sheet của mình. Done này. Được chưa? Tiếp theo này là nó sẽ, được chưa? Nó sẽ tải cái video vừa rồi lên trên gì ạ? Gemini. Đây là gì ạ? Tạo ra một cái link để các bạn có thể upload những cái tài liệu lên Gemini. Đấy, sẽ phải điền cái link như này này. Đấy, các bạn sẽ phải nhập cái key của mình. Thì để lấy được cái key này của các bạn ấy thì các bạn chỉ cần lên trên Google AI Studio. Google AI Studio nhá. Khi mà các bạn vào đây này, nó sẽ có cái phần là gì ạ? Get API Key. Đấy. Get API Key thì các bạn vào, các bạn create API Key của các bạn lấy những cái API Key nó có sẵn thôi là được. Đó. Các bạn sẽ phải điền như thế này. Đó. Sau đấy này, sau khi mà các bạn tạo ra cái link để tải lên trên Gemini rồi đúng không ạ, thì các bạn sẽ phải tải cái video ban đầu xuống. Đấy, tải cái video ban đầu xuống. Sau khi tải video ban đầu xong này, các bạn lại upload cái video đấy lên trên Gemini
được chưa, lên cái kho database của Gemini. Sau đấy này các bạn sẽ lưu dữ liệu. Đấy, bước thứ 3 này là mình sẽ hỏi Gemini, đúng không ạ? Mình sẽ hỏi Gemini là hãy phân tích nội dung của video và trích xuất thông tin theo các tiêu chí sau. Đấy, mình sẽ đưa những cái tiêu chí có sẵn này, và cuối cùng là gì ạ? Tóm tắt summary lại cái Gemini, được chưa? Sau khi đã có toàn bộ thông tin rồi, đấy, thì mình sẽ tiếp tục đến cái phần là text classifier. Cái phần này là để mình phân tích thôi, nghĩa là mình, tại vì đối với lĩnh vực của mình thì nó sẽ có một vài cái công cụ được nhắc đến chẳng hạn, thì mình sẽ đưa ra như này. Thì khi các bạn tải về, nếu các bạn không cần thì các bạn có thể là chỉnh sửa hoặc bỏ đi cũng được, hoặc là các bạn thể liên hệ với mình thì các bạn có thể tìm kiếm thêm những cái thông tin hoặc là cách có thể là sửa cái workflow này chẳng hạn, được chưa? Đó, rồi mình sẽ cho nó vào con AI agent research thông tin. Thì con này là mình sử dụng là mình tích hợp con Gemini thôi, mình tích hợp model Gemini ở đây thôi. Đó. Thì mình sử dụng Open Router nhé, thì có một cái bài viết của mình sẽ để ở bên dưới phần mô tả để các bạn có thể là biết cách có thể là kết nối với cả Open Router để lấy được API key của Open Router. Đây là một cái công cụ mà nó hỗ trợ rất là nhiều những cái con AI free, rất là nhiều luôn, và Gemini nó là một trong số đấy, được chưa? Đấy, nó sẽ tìm kiếm những thông tin qua Gemini. Cái lý do mình sử dụng tìm kiếm thông tin qua Gemini vì mình thấy là đối với những cái công cụ của mình ấy, thì tìm kiếm qua Gemini nó cũng rất là dễ dàng. Còn ví dụ như mà các bạn muốn tìm kiếm sâu hơn một tí mà nó chuyên sâu hơn thì các bạn có thể sử dụng Perplexity, các bạn gắn vào thay vì là gắn cái, các bạn có thể là vẫn là gắn Gemini nhưng mà các bạn gắn thêm cái Perplexity vào. Nhưng mà mình thấy là đối với một con AI agent ấy thì nên dùng 4o, nó cũng sẽ ok hơn. Đó. Tiếp theo là mình sẽ vào trong cái con AI agent này, nó yêu cầu viết kịch bản cho mình, được chưa? Thì để viết được kịch bản cho mình ấy, ở đây là mình sẽ yêu cầu nó tóm gọn toàn bộ những cái thông tin mà tất cả mình đã thu thập được từ cho đến là transcript mô tả video ban đầu này, caption video ban đầu này, hashtag sử dụng trong video ban đầu này, thông tin thêm nếu có, thông tin thêm là gì ạ? Là cái phần tìm kiếm qua con Gemini này, được chưa? Ở đây là có những cái phần là các bạn thấy đỏ đỏ như này đúng không ạ? Là vì ở đây nó là cái phần merge. Đấy, nên là nếu mà ví dụ nó ở cái phần no mention input 1 đúng không ạ, thì nó sẽ là cái đỏ đỏ này. Còn hiện tại nó đang ở cái phần input 2 nên là nó sẽ là cái xanh xanh này. Là cái phần JSON biến này. Nên mình để thế để trong trường hợp nào nó vẫn sẽ ra được kết quả đúng cho mình. Nó khác nhau ở chỗ là có cái dấu phẩy đấy thôi, nhưng mà vì nó là biến thứ hai, được chưa? Đó, và như mình đã nói là mình sẽ tích hợp với Perplexity. Mình sẽ sử dụng một cái biến nốt HTTP ở đây, HTTP, được chưa? Đấy. Và để có thể là kết nối được với Perplexity thì xem nào. Đây. Đầu tiên là các bạn vào cho mình Perplexity nhá, Perplexity.ai này. Các bạn sẽ cần phải vào phần cài đặt ở đây. Các bạn vào phần API. Đấy. Được chưa? Mình sẽ xóa cái API key đi là cũng không có vấn đề gì đâu, được chưa? Thì mình nạp vào đây là 5 đô. Và mình sử dụng được từ tháng 1 đến bây giờ. Tháng 1 hay tháng 2, đầu tháng 2 đến bây giờ là còn khoảng độ, mình tiêu mới khoảng độ 2 mấy đô thôi. Rất là ít. Nên các bạn nạp vào lần đầu thì các bạn phải nạp vào là, nhớ nếu không nhầm hình như là nếu mình cũng nạp 5 đô thôi. Đó, các bạn nạp cho mình 5 đô vào đây. Bây giờ các bạn copy cái API key này, các bạn vào lại cho mình cái script này, được chưa? Các bạn chọn cho mình ở cái phần là Perplexity. Đấy. Các bạn thay cái API key vào đâu, đúng không ạ? Thì như API file ấy, thì các bạn có thể là vào phần Authentication. Các bạn chọn vào phần là Generic Credential Type, chọn phần Header Auth, sau đấy là chọn Create, đúng không ạ? Create cái Header Auth mới, name vẫn là Authorization. Còn cái phần Value này, phần Value này thì các bạn để cho mình là cái mã API key. Đó, chúng ta có thể kiểm tra lại ở cái phần API Doc nhé. Thì các bạn sẽ xem ở cái phần là xem nào, Document. Các bạn sẽ vào phần là API Reference. Đấy. Đây này, các bạn sẽ phải thêm cái phần này. Đây. Các bạn vẫn sẽ phải thêm cái này, được chưa? Đấy, xong các bạn thêm cái token của mình vào. Thêm cái token của mình vào như này chẳng hạn. Đấy, các bạn quay trở lại đây này. Các bạn paste vào, các bạn save. Thế là dùng được, đúng không ạ? Còn những cái câu này các bạn có thể là sử dụng ở trong này. Thì ở đây là các bạn sẽ sử dụng là URL là cái API Perplexity.ai ấy. Thì các bạn lấy ở đâu? Nó chính là cái câu URL này. Đấy. Copy từ đây, các bạn mang qua thôi. Đó. Cái model ấy thì các bạn phải search. Các bạn phải search cái model khả dụng của Perplexity. Tại vì các model nó sẽ có những cái giá tiền khác nhau.
Ví dụ đây nó sẽ có hai cái model, đó là search mode là Sonar Pro và Sonar. Research mode nó sẽ có Sonar gạch deep gạch dưới gạch research. Reasoning model. Đấy. Offline model thì offline model này nó không cần sử dụng thì các bạn này, các bạn có thể copy cái này, được chưa? Đấy. Copy này xong các bạn thay thế vào đây. Ở trong cái phần body. Thì cái phần body này là lấy như thế nào đúng không ạ? Thì cũng rất là đơn giản. Đây. Very phần này. Thì các tạo như ở đây chẳng hạn đi đúng không ạ? Phần authorization này thì mình sẽ phần try it nhá. Try ở đây này là có cái phần là enter đây này thì mình sẽ điền cái mã thôi, tại vì đây là phần beer rồi, được chưa? Phần model này thì các bạn copy cái phần mình sẽ để là Sonar Pro, được chưa? Message thì các bạn sẽ chia ra như ở trong phần ChatGPT bình thường thôi, như là phần system này đúng không ạ? Row system thì nó sẽ làm cái gì? Row system thì nó sẽ là bạn là như thế này này, được chưa? Bạn đây này. Đấy, thêm một cái row đi, thêm một item nữa đi, được chưa? Đây sẽ là row user. Row user này thì nó sẽ làm cái gì? Nó sẽ tìm kiếm những cái từ ngữ. Đấy. Và mình sẽ tiếp tục ạ. Quay lại đây này, enter content này, khoảng 100 từ đi, được chưa? Max token mình không cần để ý, temperature mình không cần để ý, search domain filter mình cũng không cần để ý. Đấy. Mình cái sân search reason này, filter này mình cũng kệ, được chưa? Mình cứ để này thôi. Nói chung tất cả mình cứ để như này đi, đúng không ạ? Response format thì mình cũng chưa cần thiết lắm. Web search option thì bạn có muốn thêm web search option không này, thêm medium cũng được, được chưa? Hoặc là các bạn để không đi, không các bạn để không đi. Đấy. Bây giờ này các bạn copy cái này, các bạn vào đây, đúng không ạ? Các bạn import nó lại, nhưng mà các bạn hiện tại là đang không import được, đúng không ạ? Tại vì là mình đang không sử dụng cái biến HTTP nên mình sử dụng cái biến HTTP như này này, mình import là được. Đấy, mình import là được, nhưng tại vì mình đang không để, thế nên là mình vào đây này, thì cái phần data của các bạn ấy nó sẽ là cái này, được chưa? Nó sẽ là cái phần này này, phần ngoặc này. Đó. Copy rồi các bạn paste vào đây. Thế là sao? Đối với trường hợp mà các bạn dùng nốt HTTP thì đấy như mình dẫn rồi, các bạn chỉ cần import cái CURL thôi là được. Đó. Cái phần lưu kịch bản này thì chắc các bạn biết rồi, bạn lưu một cái biến thôi, mình sẽ bỏ qua. Tiếp theo là cái phần này này, là cái phần send and wait này này. Đó, thì bây giờ đầu tiên mình sẽ trả lời trước nhá. Mình xem trước đã, feedback cho em với. Phần này đọc thì phải đọc chi tiết một tí thôi, cho bây giờ thì mình sẽ phần viết lại, nhưng mà viết lại chả có nhận xét gì chẳng hạn đi. Submit. Đấy. Rồi chạy, đúng không? Thì phần human in loop này, nó sẽ có rất là nhiều tính năng khác nhau. Ví dụ các bạn muốn gửi vào Discord này, muốn vào Gmail này, Google Chat này, Microsoft Outlook này, Microsoft Teams này, send email, Slack này, Telegram hay là WhatsApp Business Cloud, thì mình lựa chọn Telegram sẽ là cái nơi mà nó gửi thông tin và dữ liệu ấy, là lý do là vì mình đang sử dụng Telegram để mình gọi là yêu cầu nó làm việc. Ví dụ bạn nào mà sử dụng Gmail thì mình nghĩ là sử dụng Gmail nó sẽ tiện lợi hơn rất là nhiều, đúng không? Nó chuyên nghiệp mà các bạn nói chung là nó sẽ tiện lợi, chuyên nghiệp và lưu trữ thông tin. Đấy, không bị gọi là lạc mất thông tin, vì nếu các bạn cho nó vào trong một cái label chẳng hạn thì nó cũng sẽ rất là ok. Đó, còn mình thì mình sử dụng trên Telegram nên mình sẽ sử dụng cái biến là gì ạ? Cái biến là Telegram. Đấy, ví dụ kiểu biến Gmail ấy thì nó cũng vẫn sẽ thế. Đây, nó vẫn sẽ thế thôi. Đây, thì ở trong này nó sẽ bao gồm một phần là gì ạ? Send and wait for response. Đấy. Thì chat ID thì các bạn vẫn phải nhập cái chat ID vào nhá. Message thì các bạn vẫn phải nhập cái message vào, thì cái message của nó sẽ gửi là cái gì ạ? Cái message nó sẽ gửi là cái gì? Đấy, nó là cái này này. Nó là cả cái phần kịch bản này. Được chưa? Nó sẽ gửi cả cái phần kịch bản đấy. Đấy. Tiếp theo này là đây sẽ có cái phần là gì ạ? Custom form. Thì các bạn chọn free text cũng được, các bạn chọn approve cũng được. Nhưng mà nếu mà chỉ có approve cái disapprove thì nó không hay lắm, nên mình tạo một cái form riêng để các bạn nhập vào. Trong cái form đấy nó sẽ gửi cho chúng ta là về cái gì? Đây, nó sẽ gửi cho chúng ta là về thông tin của kịch bản
để mình có thể xem qua. Đấy, và hiểu xem là mình cần sửa chỗ nào. Mình đưa nhận xét và lựa chọn, thì nhận xét và lựa chọn này, đúng không ạ? Thì các bạn sẽ phải tạo ra những cái field khác nhau. Những cái field để các bạn điền vào. Field đây là field nhận xét này, nó sẽ là một cái khoảng text area. Thì các bạn để chọn nó là drop list này, email này, file này, hidden file này, hidden field này, number này, password này, text này. Thì nó là tùy theo cái lựa chọn của mình, được chưa? Đó. Bây giờ này là đến cái phần tiếp theo là phần lựa chọn. Lựa chọn xem là nó là viết lại hay là ok, đúng không ạ? Thì mình sẽ phải chọn một cái gọi là cái drop list. Đấy, một danh sách. Đấy. Bây giờ mình chọn ok đây, đúng không ạ? Submit, thế là xong. Đấy. Và ở đây cái phần là dạng message button label, nó là cái phần này này. Đấy, feedback chamber này, các bạn sửa theo ý của mình như nào cũng được, tùy các bạn. Phần response format, form button label, submit nó là cái phần gửi cái thông tin thôi. Nghĩa là khi mà các bạn điền cái form xong ấy, nó có phần submit ấy, các bạn click vào cái button đấy, thì button này có tên là click, được chưa? Đây sẽ là response from description, response from title chẳng hạn, thì nó cũng tương tự như thế. Đó. Thì đối với Gmail thì nó cũng easy, nó cũng thế. Đây là approve này, mình sẽ gửi đến approve free text này. Custom form, như mình thấy là custom form sẽ chuẩn nhất, được chưa? Nó sẽ chuẩn nhất. Đó. Đây là phần if. If ở đây là gì ạ? Nếu mà còn nó có phần viết lại, đúng không ạ? Thì nó sẽ đi đến gì ạ? Cái phần true này. Đấy. Còn nếu mà nó không viết lại thì nếu mà nó là ok ấy, nó sẽ đi thẳng đến Google Drive để truyền dữ liệu vào. Còn nếu mà khi mà nó đi đến cái phần gì ạ, phải viết lại này, thì nó sẽ có hai mục. Đấy. Ở phần nhận xét này, nếu mà phần nhận xét này nó trống, đúng không ạ? Phần nhận xét này nếu mà nó trống thì nó sẽ đi đến phần là viết lại tự động theo kịch bản, theo cái gọi là cái cách chỉnh sửa mà mình hay sử dụng nhất, chẳng hạn là như ở đây. Còn nếu mà ví dụ nó có phần nhận xét này thì nó sẽ lấy cái thông tin trên cái phần nhận xét, được chưa? Nó sẽ lấy cái thông tin trên cái phần nhận xét. Rồi để từ đấy, đúng không ạ, nó sẽ lại tiếp tục lưu lại kịch bản rồi gửi cái dữ liệu cho chúng ta. Gửi dữ liệu cho chúng ta rồi chúng ta lại kiểm tra ok rồi thì duyệt chưa được thì lại để lại. Đấy. Rất là hay, đúng không ạ? Và nó sẽ tạo ra một cái folder. Thì cái folder này nó sẽ được tạo ở trên gì ạ? Một cái folder lớn. Tức là ban đầu mình sẽ tạo ra một cái folder, ví dụ là TikTok chẳng hạn, đúng không ạ? Đấy. Mình sẽ tạo ra một cái folder. Và trong cái folder đấy, đúng không ạ? Thì mình sẽ tạo ra một cái folder lớn. Sau đấy là nó sẽ tự tạo ra những cái folder con ở trong cái folder lớn đấy. Và vào mỗi một cái này thì nó sẽ có bao gồm kịch bản. Đấy. Như cái này nhá, là mình đã làm video rồi chẳng hạn. Đấy. Được chưa? Nó sẽ bao gồm kịch bản, hay là nó sẽ bao gồm tất cả những cái thông tin mà mình cần. Đấy. Kịch bản, và sau này mình sẽ có video đấy, và các bạn editor hay là bạn nào edit video cho mình sẽ được share cho bạn ý. Đấy. Đây. Đó, mình sẽ cho vào phần drive này, được chưa? Và form list là list TikTok này. Sau đấy nó sẽ tạo ra một cái document, một cái file Google Doc, và nó sẽ cập nhật cái script của mình, tất cả những thông tin lên trên cái Google Doc này. Đấy, ví dụ bây giờ mình đã có Google Doc rồi, đúng không ạ? Thì mình sẽ vào đây chẳng hạn này. Đấy, mình sẽ gửi cái script bot AI này, script tạo ảnh này, ví dụ như ở đây, đúng không ạ? Mình mở một cái script bất kỳ ra chẳng hạn, thì nó sẽ bao gồm toàn bộ cái thông tin kịch bản rất là chi tiết, rõ ràng và còn nhanh chóng nữa, đúng không ạ? Sau đấy là mình sẽ share cái folder này. Thì nếu mà các bạn có nhân viên hoặc là các bạn có editor để làm thì các bạn này là vào phần share cái phần folder này cho các bạn ý nha, sẽ tự động nha. Khi mà các bạn có kịch bản mới là thông báo cho các bạn ý là ông Bằng mới lên kịch bản rồi, chuẩn bị mà edit video đây đấy, kiểu thế. Và cuối cùng nó sẽ update lên Google Sheet, thì nó sẽ cập nhật toàn bộ những thông tin cần thiết thôi. Nên những thông tin này. Và khi mà mình chọn cái tình trạng mà đã hoàn thành này thì có thể sau này mình sẽ nâng cấp cái này lên một xíu, là khi mà mình chọn đã hoàn thành thì nó sẽ tiếp tục gửi email đến cho cái bạn editor chẳng hạn. Đấy, nó cũng là một cái cách. Ra mình để thế là khi nào ví dụ mình hoàn thành xong video thì mình sẽ chọn là phần đã hoàn thành thôi, chứ còn không nhất thiết phải gửi cho bạn edit, tại vì vẫn là người với người mà, vẫn nói chuyện được với nhau. Và cùng nó sẽ gửi một cái tin nhắn đến cho chính bản thân mình chẳng hạn, đúng không ạ? Chính bản thân mình. Thưa set kịch bản này cho đủ đầy cho chủ đề này, là kịch bản này thì trình bày rất là dễ dàng thôi. Đó.
Thì đó là toàn bộ cái quá trình mà hướng dẫn cho các bạn có thể chạy được cái Workflow Automation này một cách dễ dàng. Và mình nghĩ là đây là một kịch bản đến thời điểm hiện tại thì thật ra là một cái hệ thống kịch bản một chạm thực sự tuyệt vời và nó giúp mình giải quyết được rất là nhiều vấn đề, đúng không ạ? Thay vì là các bạn phải mất vô số thời gian để viết kịch bản, sáng tạo nội dung, mất rất nhiều thời gian, mà cái việc mà các bạn phải nghĩ kịch bản và tạo kịch bản trước đây thì nó sẽ mất khoảng độ 1 tiếng đến 2 tiếng. Khi mà các bạn áp dụng AI rồi, nhưng mà nhanh hơn thì vẫn phải là 45 phút đến 1 tiếng, nên mình cũng vẫn còn phải sửa kịch bản rất là nhiều. Nhưng bây giờ với AI các bạn chỉ mất 1 phút để làm toàn bộ những quy trình, nó sẽ tìm được thông tin dữ liệu này, tất tần tật. Nói chung là từ research, từ tìm kiếm dữ liệu hay là từ lọc thông tin, tìm kiếm từ ngữ hot trend, nó làm hết cho bạn rồi. Việc của bạn là tinh chỉnh lại những cái gì mà nó đã làm xong thôi. Đó. Nếu các bạn thấy hay thì đừng quên để cho mình một like và một subscribe nhá. Ngoài ra này là cái cộng đồng mà mình nhắc đến các bạn trong giữa cái video ấy, thì cộng đồng đấy hiện tại là chỉ còn 38 slot với giá là 369k một tháng thôi. Và chắc chắn là khi mà đủ 50 slot rồi thì mình sẽ tăng nhẹ cái giá đó lên một xíu, nên các bạn nhanh tay nhá. Ok, ngoài ra các bạn có bất cứ một cái câu hỏi nào liên quan đến Workflow Automation hay là AI thì thoải mái comment bên dưới cho mình biết. Xin chào các bạn.